thoại, nếu các bạn sử dụng iOS thì các bạn vào App Store, các bạn sử dụng Android thì các bạn vào search đây. Đó, các bạn vào App Store tải cái ứng dụng có tên là XSWFO như thế này. Thì sau khi tải ứng dụng này về xong thì các bạn sẽ vào cài đặt. Các bạn vào Wi-Fi, mở Wi-Fi lên thì lúc này nó sẽ dò Wi-Fi của máy bay chúng ta. Nó có tên là Wi-Fi 720 là các bạn bấm vô kết nối. Thì sau khi kết nối xong nó có hiện cái gì cũng không quan trọng các bạn. Nó không bảo mặt này kia không quan trọng, các bạn cứ thoát ra bình thường. Sau đó các bạn vào cái ứng dụng có tên là XSWFO nãy các bạn tải về đó, bấm vô đây. Đó thì lúc này nó sẽ hiện camera của máy bay lên đây. Nó không rất đơn giản các bạn. Nó hiện giờ nè, các bạn thấy không? Tuy là camera 720 nhưng mình thấy chất lượng nhìn qua đây cũng khá chi là ổn các bạn. Đó, để chiếc cúp của bắp của mình đó các bạn. Đó không? Đó thì đầu tiên các bạn muốn quay phim thì các bạn sẽ bấm vào cái nút quay ở đây nè. Bấm vô đây nó sẽ quay. Lúc này nó hiện số giây đây các bạn là đang quay phim đó. Đó, các bạn muốn dừng lại thì bấm lại lần nữa nó sẽ dừng. Muốn chụp hình thì bên đây. Và một số thông số cơ bản thì các bạn có thể tự tìm hiểu thêm nha. Nó rất đơn giản thôi. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng tay điều khiển nha. Đó thì trước tiên các bạn gắn điện thoại lên bằng cách có cái kẹp đây nè, kẹp điện thoại đây nè, các bạn dở lên. Đó, như thế này các bạn sẽ dở lên và gắn cái điện thoại vô đây. Nó rất đơn giản như thôi. Thì đã kết nối tay điều khiển với máy bay thì đầu tiên các bạn mở nguồn máy bay lên xong, các bạn mở nguồn tay điều khiển ở đây. Các bạn đẩy lên, đẩy xuống như vậy là kết nối ok đó các bạn. Đó thì để khởi động máy bay thì các bạn chỉ cần gạt hai cần gạt vào phía trong như thế này. Đó là khởi động máy bay. Còn cách thứ hai đó chính là các bạn muốn cho máy bay tự bay lên thì các bạn bấm nút này thì máy bay chúng ta sẽ tự bay lên. Các bạn muốn hạ cánh thì bấm một lần nữa nó sẽ hạ. Còn đây chính là nút stop dừng đột ngột động cơ đó các bạn. Còn đây chính là cái nút sụp chim không quan trọng đó các bạn. Khi mà máy bay chúng ta không cân bằng các bạn mới sử dụng cái nút này để sụp chim. Còn đây chính là cái nút chế độ bay không đầu. Còn đây chính là cái nút tự bay về theo cái hướng dọc mà các bạn đặt máy bay đó. Còn đây chính là cái nút chỉnh tốc độ bay, rất là nhiều tốc độ bay. Còn đây chính là cái nút nhào lộn 360. Thì khi các bạn bay độ cao nhất định muốn nhào lộn thì các bạn chỉ cần bấm nút này cái gạt cái hướng cần lộn là ok. Đó thì quên nói các bạn là chế độ Kali máy bay. Khi máy bay chúng ta bay không cân bằng đó thì các bạn chỉ cần gạt hai gạt qua bên phải như thế này. Đó nó sẽ Kali máy bay là giúp máy bay bay cân bằng và ổn định hơn. Đó rất là đơn giản thôi các bạn. Đó các bạn chỉ cần dở lên gắn vào đây. Đó các bạn bấm quay phim và bay thôi. Đó thì ok, thì bây giờ mình sẽ bay thử vài vòng cho các bạn xem chơi nha. Ok. Đó thì bây giờ mình sẽ bay thử vài vòng cho các bạn xem chơi nha. Đó thì đầu tiên các bạn mở nguồn máy bay lên xong, các bạn mở nguồn tay điều khiển ở đây. Đó các bạn đẩy lên, đẩy xuống gì là kết nối ok. Thì các bạn muốn cho máy bay tự bay lên như nãy mình nói các bạn bấm vào lúc này là máy bay chúng ta sẽ tự khởi động và bay lên. Đó các bạn thấy không? Hôm nay trời rất là gió các bạn, nhưng mà mình thấy con này bay cũng khá chi là ok. Đó thì bây giờ mình sẽ cho máy bay tự bay lên nè, tự cắt cánh lúc nào bấm lúc này thôi. Đó các bạn thấy không? Tự cắt cánh luôn. Thì do có chế độ tự giữ độ cao cho nên là con này các bạn khỏi lo nó bay lên bay xuống bất thường nha các bạn. Đó tuy rất là gió nhưng mà các bạn thấy không? Con này bay khá chi là ok và đầm luôn nè. Đó, gió rất là to nha các bạn. Đó bay rất là tốc độ nha các bạn. Đó hôm nay gió to nhưng mà con flycam chúng ta bay cũng khá chi là ổn định. Đó mình sẽ cho bay lên cao nè, tuy là có gió nhưng mà vẫn cho bay cao luôn nè. Đó các bạn thấy không? Rất chi là ổn định luôn. Nó tuy là flycam nhưng mà con này khi các bạn chỉnh tốc độ bay cao thì nó bay cũng rất là nhanh nha các bạn. Nào mình sẽ thử nè. Đó các bạn thấy không? Đó, gió càng ngày càng to nha các bạn, nhưng mà bay rất là nhanh. Đó. Rất chi là nhanh luôn nha các bạn. Đó các bạn thấy không? Cây là quặt cây luôn đó, gió quặt cây đó, nhưng mà con flycam ta bay cũng khá chi là ổn định luôn. Đó các bạn thấy không? Rất là đầm luôn nha các bạn. Đó thì bây giờ mình sẽ nhào lộn một cái cho các bạn xem nha. Đó, cực kỳ ok các bạn. Đó, gió càng ngày càng to các bạn ơi. Lộn cái nữa nha. Đó, cực kỳ ok nha.
đó. Nếu mà gió hơi to thì các bạn sẽ bay tốc độ thứ 3 cho các bạn. Đó, lúc đó chiếc bay chúng ta sẽ dễ điều khiển hơn. Đó, nếu mà gặp gió to mà các bạn để bay tốc độ 1 thì nó sẽ rất là dễ trôi nha. Đó các bạn thấy không, máy bay là gió quặt máy bay đó nhưng mà vẫn bay ổn định như thường.